Xin chào tất cả các bạn, mình là hỗ trợ đồ án công nghệ thông tin đây. Thì hôm nay mình xin phép được giới thiệu với các bạn về tên một cái đề tài đồ án tốt nghiệp là phân tích dữ liệu tấn công mạng thuộc chuyên ngành an toàn thông tin của một cái trường gọi là thuộc top đầu đó về lĩnh vực đào tạo về công nghệ thông tin và an toàn thông tin của khu vực miền Bắc. Thì cái đề tài này lại có cái rất hay là sử dụng là học máy để phân tích các luồng tấn công mạng đó. Lúc đấy học máy thì nó rất là khó rồi ạ. Thì hôm nay mình sẽ mình sẽ giới thiệu các bạn xem về cách mình triển khai một cái báo cáo rồi hướng dẫn bạn ấy về việc là học cái này nó như thế nào để có thể là bảo vệ một cách tốt nhất ạ. Thì đây mình xin phép được trình bày thứ nhất là về cái phần là báo cáo đồ án tốt nghiệp. Thì cái báo cáo đồ án tốt nghiệp này thì gồm 72 trang và bạn ấy là báo cáo một có điểm rồi ạ, là bảo vệ thành công với mức điểm là 82 điểm. Đó, thì bạn ấy thì bản thân là một người không không kỹ năng lập trình về học máy nó không được rồi, nhưng mà bảo vệ với mức điểm là 82 nó cũng là rất là ấn tượng và tốt đúng không ạ? Về một môi trường gọi là top đầu trong lĩnh vực đào tạo về công nghệ thông tin và an toàn thông tin. Thì về phần báo cáo như các đề tài khác thôi, thì đề tài đoán tốt nghiệp thì gói gọn ở trong vòng 3 chương. Chương thứ nhất là về tổng quan về tấn công mạng. Thì tổng quan về tấn công mạng thì mình có giới thiệu qua một số nội dung lý thuyết các kiểu tấn công mạng phổ biến ngày nay, rồi các kỹ thuật phát hiện tấn công mạng, đưa ra cơ sở lý thuyết về kỹ thuật học máy phát hiện tấn công mạng để làm nội dung viết cho chương 2. Ở phần chương 1 thì là lý thuyết trên mạng, bạn có thể là xem tài liệu tham khảo để copy và chắt lọc lại nội dung là được. Về phần thứ hai là thuật toán học máy sử dụng phát hiện tấn công mạng. Đó, thì ở đây mình sẽ đi sâu và tìm hiểu những cái mô hình học máy nào mình định sử dụng để làm cơ sở lý thuyết và triển khai phần chương 3. Thì ở đây là mình có đã triển khai một cái số thuật toán, ví dụ là thuật toán cây quyết định này, thuật toán support vector này, rồi thuật toán phân cụm camel này, và cuối cùng là thuật toán sinh em. Thì cái thuật toán này đưa ra cái mô hình cho mình là kết quả tốt nhất, và cuối cùng là việc cài đặt và thử nghiệm thôi. Thì khi mà cài đặt và thử nghiệm thì mình sẽ vẽ cho bạn một cái mô hình như thế này để các bạn có thể hiểu được dữ liệu đầu vào là nó như thế nào. Ví dụ là một tệp dữ liệu thì có dữ liệu bình thường và dữ liệu tấn công. Sau khi huấn luyện dữ liệu xong thì nó sẽ đưa ra tiền xử lý. Tiền xử lý là huấn luyện tiếp, và cuối cùng là đưa book phân loại. Đó là về cái vấn đề mà triển khai học máy và phương pháp cài đặt và thử nghiệm. Đó, ở đây thì mình đang xây dựng trên một cái con máy server của mình thôi. Để training được cái bộ học máy này thì nó rất là lâu, hơn 100 tiếng của mình ạ. Đó, ở đây thì mình dùng máy không gọi là cấu hình rất là cao và đưa ra một số thư viện. Và đây là mình sẽ giới thiệu cái tập dữ liệu gọi là Mirai Botnet ở trên Kaggle thôi. Đó, để xây dựng được lên cái bộ dataset này. Rồi bộ dataset này được định dạng là file bcap. Đó, tập dữ liệu này được tạo bởi phần mềm quay sắc ạ. Đó, phần mềm quay sắc. Cái phần mềm khi bạn nào học về an toàn thông tin thì cũng biết phần mềm quay sắc này dùng để phân tích tin rồi đúng không ạ? Đó, phần mềm rất là căn bản thôi. Trong đây là cuối cùng là việc xử lý dữ liệu, và cuối cùng là bộ dữ liệu và tiền dữ liệu áp dụng các mô hình học máy, và cuối cùng là mô hình CNN được đánh giá tốt nhất, được chưa, cho cái bộ xử lý dữ liệu này. Đó, thì ở đây mình có trình bày và mình quay video hỗ trợ bạn đấy. Đó, như thế này. Cái công việc đầu tiên là mình sẽ giới thiệu về tập dataset hoặc tập dữ liệu đầu vào ấy, thì mình lấy ở trên đâu, mình sẽ lấy ở trên Kaggle, được chưa, và mình lấy ở trên bộ dataset là network attack dataset. Ở đây thì nó sẽ có rất nhiều các loại thể loại attack, nhưng mà đây mình đang tập trung vào cái thằng là botnet malware media. Đó, theo đúng yêu cầu của giáo viên hướng dẫn thôi, và bạn ấy yêu cầu, được chưa. Sau khi đấy thì mình sẽ giới thiệu hướng dẫn chi tiết các bạn ấy là việc lấy dữ liệu ở đâu. Đó, chi tiết từng thứ một là lấy dữ liệu này, rồi giới thiệu cho bạn ấy sơ qua là việc tải dữ liệu về như thế nào, được chưa. Chứ không nếu mà tải bình thường không là 64,18 GB thì nó rất là nặng đúng không ạ. Đó, sau rồi mình sẽ giới thiệu cho bạn ấy là việc dữ liệu này nó làm sao, và cuối cùng là cái việc là mình sẽ tạo môi trường IDEA để lập trình lên cái bộ học máy này. Thì mình lập trình trên Google Colab ạ, và mình lập trình trên Google Colab thôi, tải dữ liệu lên Google Driver và lập trình trên Google Colab. Đó là IDEA để mình lập trình. Thì đây là quá trình mà mình sẽ bắt đầu cài đặt các tin, các phần mềm để đưa dữ liệu vào và phân tích dữ liệu của nó rất là chi tiết. Mình có giải thích chi tiết cho bạn ấy từng dòng một. Để ví dụ mình có thể bật loa cho bạn xem, có thể dùng là ngoài sắc được không thành vấn đề gì. Đó, thì ở đây là một số cái luồng dữ liệu dạng là hệ máy giải thích chi tiết từng cái tham sai nó như thế nào, được chưa, rồi từng cái interface nó như thế nào và tại sao mình lại sử dụng như thế này. Nhưng mà để đây thì thứ nhất là mình cũng hướng dẫn các bạn đấy là mình sẽ sử dụng mô hình ra làm sao và kết quả như thế nào đó, và hướng dẫn bạn ấy tận tình từng cái việc mình sẽ sử dụng mô hình học máy FVM và mô hình FVM nó có chức năng gì, hoạt động làm sao. Đó, rồi bắt đầu tiếp theo là mô hình học máy Canyon ấy. Đó, rồi giới thiệu chi tiết cho bạn ấy. Đấy, rồi mô hình CNN, được chưa, mô hình CNN là mô hình tối ưu nhất trong cái bài toán này, được chưa. Đó, giới thiệu chi tiết cho bạn ấy. Đó, và bắt đầu là nói sơ qua về cái việc tiến hành viết báo cáo. Ví dụ chương 1 là tổng quan về tấn công mạng 20-25 trang, rồi về một số thuật toán ở đây là gồm 50 trang, và cuối cùng là kết quả thực nghiệm thôi. Đó, thì trên đây là toàn bộ mà cái vấn đề mà mình muốn nhắc tới ở ngay phần tiêu đề đầu vào, là việc mình sẽ xử lý một cái đề tài về học máy nó như thế nào. Một đề tài học máy nó rất là khó, bảo sao là mấy ông lương lập trình viên AI rồi học máy nó cao thế là phải, đúng không ạ. Vì học máy nó là một lĩnh vực của trí tuệ nhân tạo liên quan đến việc nghiên cứu và xây dựng các kỹ thuật cho các hệ thống, và không phải tự nhiên một lập trình viên về AI, trí tuệ nhân tạo và blockchain rồi học máy nó nó thấp đâu ạ. Nó phải có lý do, tại vì nó rất là khó phải khoai. Thì video của mình quay tới đây là hết ạ.